Khi trận chiến ở Bakhmut bước vào giai đoạn khốc liệt nhất, Ukraine dường như vạch thêm chiến lược mới. Theo quan chức thân Nga, Ukraine triển khai tới 75.000 quân theo hướng Zaporizhia. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Anh nhận định tàu mặt nước không người lái cố tấn công căn cứ hải quân Nga ở Crimea liệu có tác động gì đến hạm đội Biển Đen. Thống đốc Crimea thành lập nhóm chiến binh mới lấy cảm hứng từ Wagner. Ukraine tiết lộ số binh sĩ Nga tử trận trong xung đột. Ở diễn biến khác, cựu đại sứ Mỹ nhận định ông Putin làm bẽ mặt Chủ tịch Tập Cận Bình khi bố trí vũ khí hạt nhân ở Belarus. Lãnh đạo an ninh Nga xem Mỹ là kẻ độc tài đáng sợ nhất thế giới. Theo đảo Đài Loan, Trung Quốc chưa có hành động quân sự bất thường trước chuyến đi của bà Thái Anh Văn. New Zealand quan ngại về sự can thiệp của nước ngoài trước thềm bầu cử. Hungary kêu gọi Thụy Điển ngừng xúc phạm nước này để được chấp nhận tư cách thành viên NATO. Một số tin tức không kém phần quan trọng. Cảnh sát Israel dùng vòi rồng giải tán đám đông biểu tình trên đường cao tốc Tel Aviv. Mọi ánh mắt đổ dồn vào tỷ lệ bỏ phiếu khi cử tri Cuba bầu nhà lập pháp mới. Người dân Georgia, Mỹ bắt đầu dọn dẹp khắc phục hậu quả sau cơn lốc xoáy kinh hoàng. Yếu tố có thể gây ra cháy rừng lớn hơn ở Tây Ban Nha. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị quay trở lại với chương trình tin quốc tế. Mở đầu chương trình là một số tin tức nổi bật về cuộc xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, trong khi chiến địa Bakhmut vẫn chưa phân thắng bại, Ukraine dường như đã dồn hàng chục ngàn binh sĩ tới khu vực chiến lược khác nhằm tìm cách tiếp cận trở lại biển Azov. Ukraine tiếp tục tập hợp và triển khai tới 75.000 quân theo hướng Zaporizhia, bất chấp những tổn thất nghiêm trọng trong nỗ lực tấn công vào tuần trước. Tuyên bố được ông Vladimir Rogov, quan chức thân Nga tại vùng Zaporizhia, nói với TASS ngày 27 tháng 3. Giới chức Ukraine đã thay đổi tình trạng của thành phố Zaporizhia, thủ phủ vùng Zaporizhia mà Ukraine vẫn đang kiểm soát, từ khu vực có thể tiến hành hoạt động chiến đấu sang khu vực đang xảy ra hoạt động chiến đấu. Điều đó có nghĩa là họ dường như không chờ Nga tấn công tới, mà họ sẽ chủ động tiến công trước lên tiền tuyến, ông Rogov nhấn mạnh. Ngoài ra, ông chỉ ra rằng Nga đã cản phá nỗ lực tấn công của Ukraine vào ngày 23 tháng 3. Có đến 400 quân nhân Ukraine đã bị tiêu diệt. Thời điểm của các cuộc tấn công dường như diễn ra vào ngày 24 tháng 3. Đó là lúc EU tổ chức hội nghị thượng đỉnh về Ukraine. Pháo binh và nhiều bệ phóng tên lửa của lực lượng Nga đã bắn phá các vị trí của Ukraine. Hơn 20 mục tiêu đã bị bắn trúng. Ngay cả sau những tổn thất này, Ukraine vẫn đang tập hợp quân theo hướng khu vực Oskovsky, ông Rogov chỉ ra. Vị quan chức thân Nga trước đó nói với TASS rằng các lực lượng của Ukraine đang chuẩn bị tấn công Melitopol để tiếp cận biển Azov và cắt hành lang trên bộ tới Crimea. Đây vốn là tuyến đường tiếp tế cho lực lượng Nga và người dân ở trên bán đảo. Theo đánh giá của ông, quân đội Ukraine sẽ sẵn sàng cho các chiến dịch phản công ở Zaporizhia vào cuối tháng 3 hoặc đầu tháng 4. Được biết, Nga đã kiểm soát toàn bộ khu vực giáp biển Azov của Ukraine từ năm ngoái, sau khi giành được thành phố cảng Mariupol. Đòn đánh khiến Kiev mất đường tiếp cận nhiều cảng biển quan trọng. Ở khu vực khác, đài Sky News ngày 27 tháng 3 dẫn lời Bộ Quốc phòng Anh thông báo một số tàu mặt nước không người lái USV đã cố tấn công căn cứ hải quân Sevastopol của Nga ở Crimea vào tuần trước. Theo bản cập nhật, các hoạt động của hạm đội Biển Đen Nga có thể bị hạn chế bởi mối đe dọa này. Theo London, một USV đã bị chặn lại, trong khi 2 chiếc khác bị phá hủy tại bến cảng. Trong bản cập nhật tình báo hàng ngày, Bộ Quốc phòng Anh cho biết các quan chức Nga nói rằng không có tàu nào của nước này bị hư hại. Trước đó, một cuộc tấn công hồi tháng 10 năm 2022 đã làm hỏng tàu quét mìn Ivan Golubet và tàu khu trục nhỏ đô đốc Makarov, theo London. Mặc dù các cuộc tấn công mới có thể không gây thiệt hại đối với bất kỳ tài sản quân sự, nhưng khả năng cao mối đe dọa của USV vẫn tiếp tục hạn chế hoạt động của hạm đội Biển Đen của Nga. Sky News trích bản cập nhật của Bộ Quốc phòng Anh. Cũng nói về Crimea, theo đài Sky News ngày 27 tháng 3, thống đốc do Nga bổ nhiệm ở bán đảo này, ông Sergei Aksyonov đã thành lập đơn vị lính đánh thuê lấy cảm hứng từ tập đoàn Wagner. Ông Sergei Aksyonov đã tuyển dụng một cựu chỉ huy từng làm việc cho Wagner ở châu Phi để lãnh đạo nhóm của ông, được đặt tên là Convoy. Đơn vị có 300 chiến binh và đã được triển khai tới các vùng do Nga kiểm soát ở Kherson, miền nam Ukraine. Đây là nhóm lính đánh thuê của ông Aksyonov, nhưng toàn bộ thành viên là cựu nhân viên của Wagner. Một trong các chiến binh nói với đài truyền hình Russia 24. Theo truyền thông Nga, nhóm lính đánh thuê mới trên cũng tổ chức huấn luyện trong rừng, đào hào và học cách đặt mìn. Kênh Telegram của Convoy
được thành lập vào tháng 11 năm ngoái và có nhiều hình ảnh và biểu tượng chính thống giáo Nga, đồng thời gọi người Ukraine là những người theo đạo Sa-tan. Thưa quý vị, có bao nhiêu binh sĩ tử trận ở chiến trường Ukraine vẫn là một câu hỏi mà các bên vẫn khó có thể trả lời chính xác. Theo Ukrinform, từ ngày 24 tháng 2 năm 2022 đến ngày 27 tháng 3 năm 2023, lực lượng vũ trang Ukraine đã tiêu diệt khoảng 171.160 quân Nga tại Ukraine trong bối cảnh chiến dịch quân sự của Moscow bước sang tháng thứ 14. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine đưa ra thông báo này trong một bài đăng trên mạng xã hội. Cụ thể, theo Ukrinform, Ukraine tuyên bố quân Nga đã mất 3.595 xe tăng, 6.953 xe chiến đấu bọc thép, 2.638 hệ thống pháo, 523 hệ thống phóng tên lửa đa năng, 277 hệ thống phòng không, 305 máy bay, 291 trực thăng, 18 tàu chiến, 2.216 máy bay không người lái, 285 đơn vị thiết bị đặc biệt. Tổng cộng 911 tên lửa hành trình của Nga đã bị Ukraine bắn hạ. Hiện phía Nga chưa bình luận về tuyên bố trên của Kiev. Dù nói với lực lượng Nga nhưng Ukraine không công bố số binh sĩ thương vong từ phía nước này trên chiến trường. Hồi tháng 8 năm 2022, Tổng tư lệnh quân đội Ukraine, tướng Valery Zaluzhny nói rằng gần 9.000 binh sĩ của ông đã tử trận. Hồi tháng 12 năm 2022, cố vấn của Tổng thống Ukraine Zelensky, Mikhailo Podolyak, cho hay con số này đã lên tới 13.000 người. Nhưng các quan chức phương Tây đưa ra các ước tính cao hơn. Cũng nói về giao tranh Nga-Ukraine, theo Newsweek, ông Igor Kirkin, một cựu chỉ huy Nga cho rằng quân đội của Moscow không đạt tiến triển trong các cuộc tấn công chính khi Nga cố gắng giành được các bước tiến mới ở khu vực Donetsk của Ukraine. Ông Kirkin đã đăng cập nhật mới về cuộc chiến ở Đông Âu trên Telegram vào cuối ngày 25 tháng 3. Theo Newsweek, mặc dù ủng hộ các mục tiêu của chiến dịch quân sự do Nga phát động, nhưng ông ngày càng lên tiếng chỉ trích giới lãnh đạo ở Moscow. Sau hơn một năm xung đột, giao tranh vẫn tập trung chủ yếu ở miền đông Ukraine bao gồm Donetsk. Quân đội Nga đặt mục tiêu chiếm được một số thành phố chiến địa ở khu vực này, trong đó có Avdiivka. Tuần trước, Bộ Quốc phòng Anh nhận định rằng Nga đã đạt những thành tựu đáng kể ở thành phố này. Tuy nhiên, theo ông Kirkin, các bước tiến công của Nga dường như đang chậm lại, không có tiến triển trong nhiều ngày. Ông cũng chỉ ra thiếu hụt lực lượng là lý do khiến các cuộc tấn công chững lại. Dẫu vậy, theo cựu chỉ huy, quân đội Nga lại đạt được nhiều tiến bộ hơn ở chiến địa Bakhmut, nơi chứng kiến trận chiến dài nhất và đẫm máu nhất trong lịch sử chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Ông viết, các chiến binh của chúng ta đang đè bẹp kẻ thù khi đối phương chưa tiến hành cuộc phản công với lực lượng lớn. Mặt khác, tình báo Anh cho rằng Nga đã giảm các đợt tấn công mới vào thành phố do cạn kiệt nhân lực. Còn Bộ Quốc phòng Anh nhận định các cuộc tấn công hạ nhiệt là do lực lượng Nga bị tiêu hao quá mức. Hiện Bộ Quốc phòng Nga chưa bình luận về các nhận định trên. Chuyển sang một số diễn biến đáng quan tâm khác, Newsweek ngày 26 tháng 3 dẫn lời ông Michael Manafort, cựu đại sứ Mỹ tại Nga, nhận định Tổng thống Vladimir Putin đã coi thường Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bằng cách đặt vũ khí hạt nhân ở Belarus. Nguyên nhân là vì sao? Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Cựu đại sứ Mỹ viết trên Twitter ngày 26 tháng 3, cả ông Putin và Tổng thống Belarus đều làm bẽ mặt ông Tập Cận Bình. Ông Lukashenko đã có chuyến thăm tới Bắc Kinh, còn nhà lãnh đạo Trung Quốc vừa đến Moscow. Không thể nghĩ rằng Bắc Kinh sẽ nhìn nhận tích cực về quyết định này. Ông Michael Manafort đang đề cập đến chuyến thăm gần đây của Tổng thống Belarus tới Trung Quốc và gặp Chủ tịch Tập Cận Bình vào đầu tháng này. Là một trong những hảo bằng hữu của Nga, Trung Quốc từ lâu đã tuyên bố trung lập trong cuộc xung đột ở Ukraine, thậm chí còn đưa ra đề xuất ngừng bắn và đàm phán hòa bình vào tháng 2. Tuy nhiên, Bắc Kinh cũng nhiều lần đề cao quan hệ đối tác không giới hạn với Nga và từ chối gọi cuộc chiến ở Ukraine là một cuộc xâm lược. Theo Newsweek, bất chấp mối quan hệ thân thiết, Nga dường như đã bỏ qua tuyên bố chung với Trung Quốc, nói rằng cả hai nước sẽ không triển khai vũ khí hạt nhân vượt ra ngoài biên giới quốc gia của họ. Cuối tuần qua, ông Putin tuyên bố sẽ bố trí vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus. Theo AP, quyết định của ông Putin là nhằm đáp trả việc Anh Quốc cung cấp đạn xuyên giáp chứa uranium nghèo cho Ukraine. Vài ngày trước khi xảy ra động thái trên, Moscow và Bắc Kinh đã ra tuyên bố chung về việc triển khai vũ khí hạt nhân ở nước ngoài, theo hãng thông tấn Nga TASS. Tất cả các cường quốc hạt nhân không được điều chỉnh vũ khí hạt nhân vượt khỏi lãnh thổ quốc gia và họ phải rút lại tất cả vũ khí hạt nhân được bố trí ở nước ngoài, tuyên bố viết. Nói về quyết định bố trí vũ khí hạt nhân ở Belarus, ông Putin nói trên truyền hình nhà nước Nga rằng Tổng thống Alexander Lukashenko từ lâu đã ủng hộ điều này. Tổng thống Putin lưu ý việc này không có gì bất thường, Mỹ đã làm như vậy suốt hàng thập kỷ. Họ từ lâu đã triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật tới lãnh thổ các nước đồng minh. Chúng tôi nhất trí sẽ làm tương tự mà không vi phạm các nghĩa vụ quốc tế. Tôi nhấn mạnh kế hoạch sắp tới không vi phạm bất kỳ nghĩa vụ quốc tế nào của Nga về không phổ biến vũ khí hạt nhân, ông Putin khẳng định.
Tổng thống Nga cho biết thêm, theo thỏa thuận với Belarus, Moscow sẽ sớm hoàn thành kho chứa vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus trước ngày 1 tháng 7 năm nay. Nga hiện đang triển khai 10 máy bay tới Belarus, có khả năng cung cấp vũ khí hạt nhân chiến thuật. Bên cạnh đó, tên lửa chiến thuật Iskander mà Nga đặt tại các nước láng giềng cũng có thể mang đầu đạn hạt nhân, theo Reuters. Thưa quý vị, cũng nói về quan hệ Nga-Trung, TASS dẫn lời Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương ngày 26 tháng 3 tuyên bố quan hệ này là nhân tố mang lại hòa bình và ổn định toàn cầu. Ông Tần Cương nói trong một cuộc phỏng vấn trên kênh Russia 1, mối quan hệ Trung-Nga dựa trên lợi ích chung. Chúng tôi là láng giềng và hành động theo lợi ích cơ bản của quốc gia. Chúng tôi xem quan hệ Trung-Nga là nhân tố mang lại hòa bình và ổn định toàn cầu. Theo Ngoại trưởng Trung Quốc, quan hệ Nga-Trung không phải là một mối đe dọa đối với bất kỳ quốc gia thứ ba nào. Ông nhấn mạnh, chúng tôi là láng giềng tốt, đối tác tốt và chúng tôi đại diện cho những điều tốt đẹp trên thế giới. Ông cũng đánh giá cao kết quả của Hội nghị Thượng đỉnh Nga-Trung tuần trước. Hai nguyên thủ quốc gia đã ký kết được nhiều thỏa thuận. Họ đã thảo luận những vấn đề quan trọng liên quan đến quan hệ song phương, hòa bình và ổn định trong khu vực và trên thế giới. Ông nói thêm. Cũng trong ngày 26 tháng 3, Tổng thống Vladimir Putin khẳng định Nga và Trung Quốc đang phát triển mối quan hệ hợp tác, kể cả trong lĩnh vực quân sự, nhưng đây không phải là một liên minh quân sự. Điều này hoàn toàn sai sự thật, chủ nhân Điện Kremlin trả lời khi được hỏi liệu sự hợp tác giữa Moscow và Bắc Kinh có gây ra mối đe dọa cho phương Tây hay không. Theo nhà lãnh đạo, Moscow cũng đang phát triển hợp tác quân sự với các quốc gia khác, bất chấp những diễn biến ở Donbass, Zaporizhia và Kherson. Quan hệ Mỹ-Nga tiếp tục căng thẳng. TASS hôm 27 tháng 3 cho biết là thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev đã chỉ trích Washington vi phạm chủ quyền của nhiều quốc gia khác, dù không ngừng tuyên bố ủng hộ tự do ngôn luận. Theo vị quan chức, Washington đích thực là một nhà độc tài đáng sợ nhất thế giới. Bình luận về hội nghị dân chủ sắp tới, ông Patrushev nói, Mỹ không thành thật khi nói về quyền tự do, chọn lựa và tự do ngôn luận. Đúng với danh nghĩa tự xưng là một nhà độc tài trên thế giới, Washington đơn thuần là đang lợi dụng các quốc gia khác thông qua các hành động xâm phạm chủ quyền và nền dân chủ của họ. Thư ký Hội đồng An ninh Nga nhấn mạnh rằng hội nghị dân chủ được Nhà Trắng tổ chức sắp tới chắc chắn là một công cụ phục vụ đắc lực cho cuộc đua bầu cử Tổng thống Mỹ vào năm sau. Theo đó, ông sẽ có một cuộc gặp để củng cố trật tự quốc tế do Washington thiết lập và muốn giữ vị trí chủ chốt mãi mãi. Mọi quốc gia bất đồng chính kiến đều bị gán nhãn là phi dân chủ. Vị quan chức Nga nói thêm lần nữa Mỹ sẽ tuyên bố vai trò bảo vệ luật pháp quốc tế và phần còn lại của thế giới phải tuân theo nguyên tắc mà nước này đặt ra. Các đối thủ địa chính trị sẽ bị Hoa Kỳ cáo buộc phạm tội ác chiến tranh và tham nhũng, trong khi đó như thường lệ Washington sẽ nhắm mắt làm ngơ trước những tội ác diệt chủng và vi phạm tài chính thực sự mà họ đã chấp thuận. Ngoài ra, thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev vừa qua tuyên bố rằng NATO là một bên trong cuộc chiến ở Ukraine, theo hãng tin Interfax. Sky News cho hay ông Patrushev vốn là cựu lãnh đạo của Tổng cục An ninh Liên bang Nga FSB, được biết đến là bạn thân của Tổng thống Vladimir Putin. Tờ báo chính phủ Rossiyskaya Gazeta dẫn lời ông Patrushev tuyên bố, trên thực tế các nước NATO là một bên trong cuộc xung đột. Họ biến Ukraine thành một trại quân sự lớn, họ gửi vũ khí và đạn dược cho một quân đội Ukraine, cung cấp thông tin tình báo cho họ. Trước đây, ông đã cáo buộc phương Tây có nhiều âm mưu bao gồm cả việc tạo ra một đế chế dối trá liên quan đến sự sỉ nhục và hủy diệt nước Nga, như một phần của kế hoạch nhằm suy giảm dân số thế giới. Một số nhà quan sát nước Nga cho rằng ông Patrushev là người kế nhiệm tiềm năng của Tổng thống Putin. Tác giả của cuốn sách Leningrad from Russia was cut, Mark Hollingwood, gần đây đã mô tả viễn cảnh trên là rợn người và rất thực tế. Sputnik News cho biết là Nga đã đưa ra một nghị quyết nhằm kêu gọi Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres thành lập một ủy ban điều tra về các vụ nổ xảy ra ở đường ống Nord Stream hồi tháng 9 năm ngoái. Cuộc bỏ phiếu của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về đề xuất nói trên đã diễn ra vào hôm 27 tháng 2. Hồi tháng 2, Nga đã gửi một bản dự thảo nghị quyết cho Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, yêu cầu người đứng đầu tổ chức này thành lập một ủy ban điều tra quốc tế độc lập để xác minh thông tin mà nhà báo Shemuhas, người đã đoạt giải báo chí Pulitzer đưa ra, rằng chính Mỹ đứng sau gây ra các vụ nổ ở đường ống Nord Stream với sự hỗ trợ của Thụy Điển. Đề xuất cũng khuyến khích các thành viên Liên Hợp Quốc, bao gồm những bên đã tiến hành điều tra nguyên nhân vụ nổ, cùng hợp tác chia sẻ thông tin cho Ủy ban điều tra quốc tế độc lập. Thêm vào đó, tài liệu cũng đề xuất ủy ban phải được thành lập từ những chuyên gia uy tín và công bằng. Moscow đồng thời yêu cầu ông Guterres báo cáo với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về khả năng thành lập Ủy ban điều tra quốc tế nói trên trong vòng 30 ngày. Trước đó, Phó đại diện thường trực của Nga ở Liên Hợp Quốc nói rằng Trung Quốc đã hỗ trợ Moscow soạn dự thảo nghị quyết. Đường ống Nord Stream 1 và Nord Stream 2 được xây dựng để truyền tải khí đốt
từ Nga sang Đức xuyên qua biển Baltic. Chúng đã phát nổ vào tháng 9 năm ngoái. Nhà điều hành Nord Stream AG nói rằng đó là những vụ phá hủy chưa từng có và đơn vị này không thể ước tính thời gian khắc phục hậu quả. Nga xem các vụ nổ ở hai đường ống là hành vi cực đoan quốc tế, vẫn chưa có kết quả điều tra nào chính thức. Nhưng nhà báo Seymour Hersh chỉ ra Mỹ đứng sau vụ việc, Washington đã bác bỏ cáo buộc liên quan. Chuyển sang tin tức liên quan đến khu vực châu Á. Thưa quý vị, một quan chức cấp cao thuộc cơ quan phòng vệ đảo Đài Loan hôm 27 tháng 3 cho biết hòn đảo chưa ghi nhận dấu hiệu nào cho thấy quân đội Trung Quốc có hành động quân sự bất thường trước chuyến thăm của lãnh đạo Thái Anh Văn đến Mỹ và Trung Mỹ trong tuần này. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một tỉnh ly khai chờ ngày sáp nhập. Hồi tháng 8 năm ngoái, sau khi Chủ tịch Hạ viện Mỹ, khi đó là bà Nancy Pelosi, thăm hòn đảo, Trung Quốc đã tổ chức hàng loạt cuộc tập trận rầm rộ để nêu thông điệp phản đối. Bà Thái Anh Văn sẽ rời New York vào ngày 29 tháng 3 khi trên đường đến Guatemala và Belize. Khi trở lại Đài Loan, bà sẽ quá cảnh ở Los Angeles và có thể gặp Chủ tịch Hạ viện Mỹ đương nhiệm Kevin McCarthy. Quan chức cấp cao thuộc cơ quan phòng vệ Đài Loan Po Hongwei cho biết, Trung Quốc đã triển khai 3 đến 4 tàu chiến hoạt động quanh hòn đảo mỗi ngày, tạo nên trạng thái bình thường mới ở khu vực. Dù vậy, Đài Loan vẫn phải chuẩn bị đối phó với những tình huống tồi tệ nhất khi Trung Quốc có bất kỳ động thái quân sự nào bất thường. Tuy nhiên, ông Po lưu ý thêm, hiện tại hòn đảo chưa ghi nhận dấu hiệu cho thấy bất kỳ động thái quân sự đặc biệt nào từ Trung Quốc. Lãnh đạo cơ quan tình báo New Zealand hôm 27 tháng 3 tỏ ra quan ngại về nguy cơ bị các nước khác can thiệp vấn đề nội bộ, cùng với đó là nỗi lo về rủi ro an ninh mạng trước thềm cuộc bầu cử diễn ra vào tháng 10 tới. Chia sẻ với báo giới sau phiên điều trần trước Quốc hội, ông Andrew Hampton, Tổng Giám đốc An ninh Truyền thông Chính phủ New Zealand, cho biết là công bằng mà nói, những quan ngại về vấn đề can thiệp nước ngoài cũng như các hoạt động nguy hiểm trên không gian mạng đang gia tăng. Đó là vấn nạn chung trên thế giới, không chỉ New Zealand. Dịch vụ an ninh của Wellington đang phối hợp với các quan chức phụ trách hoạt động bầu cử, thúc đẩy cải thiện vấn đề an ninh mạng và thủ tục liên quan. Cùng với đó là cảnh báo các đảng chính trị về mối đe dọa từ tình trạng can thiệp nước ngoài và rủi ro an ninh. Cả GCSB và lãnh đạo cơ quan tình báo an ninh đã có buổi trình bày về các mối nguy nói trên trước cuộc họp thường niên của Ủy ban Tình báo có sự tham gia của Thủ tướng. Phần lớn thông tin đã được lọc và hạn chế chia sẻ với công chúng. Tại cuộc thảo luận, ông Hampton nói rằng trong năm qua, GCSB đã ghi nhận sự gia tăng các cuộc cạnh tranh địa chính trị trên khắp thế giới, bao gồm ở khu vực Thái Bình Dương. Trong khi đó, các sự cố an ninh mạng nghiêm trọng đã tiếp tục đe dọa nhiều tổ chức của New Zealand. Cụ thể, các vụ đe dọa an ninh mạng do nhà nước hỗ trợ đã tăng lên 34%, tỷ lệ năm ngoái là 28%. Không có cơ quan nào của New Zealand chỉ đích danh nhà nước liên quan đến hoạt động đe dọa nói trên. Tuy nhiên, Wellington đã nói rằng Trung Quốc đã tiến hành cuộc tấn công mạng trên quy mô toàn cầu vào năm 2021 và Nga đã triển khai chiến dịch tấn công an ninh mạng đầy độc hại nhắm vào Ukraine trong năm 2022. Ông Phil Markey, quyền Tổng Giám đốc An ninh cho biết, mối đe dọa từ sự can thiệp của nước ngoài vào hoạt động gián điệp thực sự đáng lo ngại. Những ai nêu thông điệp chống đối chính phủ nước ngoài đều đã bị điều tra và gia đình của họ cũng bị đe dọa an toàn. Vị quan chức nhấn mạnh không thể dung thứ cho sự can thiệp của nước ngoài. Liên quan đến nỗ lực gia nhập NATO của Thụy Điển và Phần Lan, thưa quý vị, Hungary mới đây chỉ trích sở thích của các chính trị gia ở hai quốc gia Bắc Âu nói trên là đào bới vấn đề dân chủ của Budapest. Đó là điều thực sự không chấp nhận được. Dù vậy, Quốc hội Hungary đã sẵn sàng bỏ phiếu cho việc Phần Lan gia nhập NATO sau khi được đảm bảo rằng tình trạng trên sẽ không tiếp diễn. Tuy nhiên, Budapest chưa có kế hoạch làm điều tương tự cho Thụy Điển. Sputnik hôm 27 tháng 3 cho biết. Các chính trị gia Hungary hy vọng Thụy Điển kiềm chế đưa ra chỉ trích vô căn cứ đối với Budapest. Chánh văn phòng Thủ tướng Hungary Balázs Orbán nói rằng Phần Lan cần đưa ra cam kết chính thức về điều này để được Budapest chấp thuận trở thành thành viên NATO. Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cũng đã chia sẻ với truyền thông trong nước rằng một số chính trị gia Hungary không cảm thấy thoải mái khi trong những năm gần đây, nhiều thành viên nội các Thụy Điển thường xuyên đặt nghi vấn về tình trạng dân chủ trên toàn Hungary. Ông cũng nhấn mạnh rằng Budapest không hề can thiệp về vấn đề nội bộ của Stockholm và hy vọng quốc gia Bắc Âu cũng hành động tương tự. Hôm 27 tháng 3, Quốc hội Hungary có kế hoạch bỏ phiếu về việc chấp thuận cho Phần Lan gia nhập NATO và chưa có ý định làm điều tương tự cho Thụy Điển. Ông Orbán nói rằng Hungary và Phần Lan chia sẻ tình bạn độc đáo suốt bề dày lịch sử. Đó là cơ sở đầu tiên để giải quyết mọi vấn đề song phương. Nhà lãnh đạo lưu ý thêm, có vẻ như chúng tôi đã nhận được sự đảm bảo từ Phần Lan rằng nước này sẽ không còn động chạm đến vấn đề dân chủ của Hungary nữa, nhưng Thụy Điển lại khác. Tuần trước, Ngoại trưởng Hungary
Peter Srijato đã nói rằng việc phương Tây chỉ trích vấn đề dân chủ và văn hóa của nước ông sẽ làm lu mờ các nỗ lực hợp tác, nhất là ảnh hưởng đến nỗ lực mở rộng Liên minh NATO. Ông Srijato nhấn mạnh, mọi người biết đấy, không thể chấp nhận việc các chính trị gia Thụy Điển và Phần Lan nghi hoặc về tính dân chủ trong hệ thống chính trị của chúng tôi. Vị Ngoại trưởng nói thêm rằng khó có thể dự đoán được khi nào Thụy Điển được chấp nhận tư cách thành viên. Phần Lan và Thụy Điển đã cùng nộp đơn xin gia nhập NATO sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, chính thức từ bỏ lập trường trung lập đã duy trì trong thời gian dài. Thời gian qua, cả hai nước đã vật lộn trong nỗ lực được toàn bộ 30 thành viên NATO chấp thuận tư cách gia nhập khối và vấp phải sự phản đối từ Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ. Sau hàng loạt cuộc tranh cãi, cùng nỗ lực thuyết phục của cả hai quốc gia Bắc Âu, Budapest và Ankara, thông báo chỉ phê duyệt cho Phần Lan. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã nói rằng Thụy Điển không được Ankara ủng hộ do vụ đốt kinh Koran gần đây. Về phía Hungary, những căng thẳng với EU khiến nước này khó lòng ủng hộ hai nước Bắc Âu gia nhập NATO. Được biết, Bruxelles đã đóng băng hàng tỷ đô la cấp cho Budapest, đồng thời cáo buộc Thủ tướng Orbán bóp nghẹt sự tự do của truyền thông nước này và phá hoại các giá trị cơ bản của Liên minh châu Âu. Chuyển sang một số tin tức xã hội đáng quan tâm. Thưa quý vị, cảnh sát Israel ngày 27 tháng 3 đã dùng vũ lực để ngăn chặn một đám đông biểu tình khi họ không muốn rời khỏi đường cao tốc chính ở thành phố Tel Aviv. Các cuộc biểu tình rầm rộ đã nổ ra ở Israel vào hôm 26 tháng 3, sau khi Thủ tướng Benjamin Netanyahu cách chức Bộ trưởng Quốc phòng Yoav Gallant do ông này phản đối kế hoạch đại tu hệ thống tư pháp của chính phủ. Theo ghi nhận của Reuters, hàng nghìn người đã xuống đường ở Tel Aviv và Jerusalem, vẫy cờ và hô vang thông điệp phản hồi. Khi những người biểu tình đổ ra đường, cảnh sát đã dùng vòi rồng để đẩy lùi dòng người biểu tình khỏi dinh thự của Thủ tướng. Khoảng 3 tháng kể từ khi nhậm chức, Liên minh chủ nghĩa dân tộc tôn giáo của ông Netanyahu đã đối mặt với nhiều khủng hoảng và sự chia rẽ gay gắt do kế hoạch đại tu tư pháp. Hiện chưa rõ liệu các cuộc biểu tình có tác động đến chiến thuật của chính phủ hay không. Ít nhất 3 bộ trưởng của đảng Likud cầm quyền đã tuyên bố cần đánh giá lại chiến lược và sẽ ủng hộ việc tạm dừng cải cách nếu Thủ tướng Netanyahu quyết định như vậy. Theo Reuters, các cuộc thảo luận sẽ tiếp tục diễn ra vào ngày 27 tháng 3. Cuộc khủng hoảng xảy ra khi Israel đang thắt chặt an ninh nhằm đối phó với nguy cơ bùng nổ tình trạng bạo lực trong những tuần tới, khi tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo trùng với lễ vượt qua của người Do Thái và lễ phục sinh của người Cơ đốc giáo. Ngày 26 tháng 3, hàng ngàn người ủng hộ lực lượng dân quân Houthi đã tập trung tại thủ đô Sanaa, đánh dấu 8 năm Ả Rập Xê Út can thiệp quân sự và xung đột ở Yemen. Quốc gia Trung Đông rơi vào bất ổn từ năm 2014 khi lực lượng Houthi liên kết với Iran chiếm giữ thủ đô và phần lớn khu vực miền Bắc nước này, khiến liên minh do Ả Rập Xê Út dẫn đầu can thiệp vào ngày 26 tháng 3 năm 2015. Xung đột đã cướp đi mạng sống của hàng trăm ngàn người, đẩy quốc gia nghèo nhất trên bán đảo Ả Rập lâm vào một trong những thảm họa nhân đạo trầm trọng nhất thế giới. Lực lượng Houthi đã và đang đàm phán với Liên Hợp Quốc để khôi phục và mở rộng thỏa thuận ngừng bắn đã được thống nhất lần đầu vào tháng 4 năm 2022. Theo Reuters, người dân Yemen đang tận hưởng thời gian yên bình dài nhất trong cuộc nội chiến kéo dài 8 năm dưới một thỏa thuận ngừng bắn do Liên Hợp Quốc làm trung gian. Ngoài việc chịu cảnh bất ổn, Yemen cũng là một trong những nước hứng chịu hậu quả nặng nề của khủng hoảng khí hậu với hạn hán và lũ lụt nghiêm trọng, đe dọa mạng sống của người dân. Cùng ngày, người dân Cuba đã bắt đầu đến các địa điểm bỏ phiếu bầu chọn các nhà lập pháp tại Quốc hội. Theo Reuters, đây được xem là một cuộc trưng cầu dân ý về khả năng điều hành của chính phủ vào thời điểm khủng hoảng kinh tế sâu sắc. Chính phủ Cuba đã kêu gọi người dân tích cực bỏ phiếu và thể hiện tình đoàn kết trong bối cảnh đất nước chịu nhiều khó khăn do lạm phát phi mã và bất ổn xã hội gia tăng. Theo Hội đồng Bầu cử Quốc gia Cuba, đến 11 giờ sáng ngày 26 tháng 3, gần 42% cử tri cả nước đã đi bỏ phiếu. Tại cuộc bầu cử lần này, người dân sẽ chọn ra 470 đại biểu đại diện cho họ tại Quốc hội mới, không có ứng cử viên đối lập. Theo Reuters, tỷ lệ phiếu trắng cao sẽ không tác động đến kết quả của cuộc bầu cử, vì người chiến thắng phải nhận được hơn một nửa số phiếu bầu. Tuy nhiên, giới phân tích cho rằng tỷ lệ bỏ phiếu thấp sẽ là dấu hiệu cho thấy sự bất mãn ngày càng sâu sắc đối với chính phủ. Hơn 23.000 điểm bỏ phiếu trên toàn lãnh thổ Cuba đã đóng cửa vào 19 giờ ngày 26 tháng 3. Dự kiến tuần này sẽ có kết quả cuộc bầu cử này. Người dân ở thành phố La Granja, bang Georgia đang dọn dẹp và sửa chữa nhà cửa sau khi cơn lốc xoáy chết người tấn công bang này hồi tuần qua. Nhiều tòa nhà bị phá hủy, cây cối bị bật gốc khi lốc xoáy di chuyển về phía đông khoảng 11 km/h, theo truyền thông địa phương. Hình ảnh Reuters công bố ngày 27 tháng 3 cho thấy người dân đang nỗ lực sửa chữa nhà cửa, hệ thống điện và dọn dẹp các đống đổ nát. Vào thứ Sáu 24 tháng 3, một cơn bão kinh hoàng đã xé toạc bang Mississippi, miền nam nước Mỹ, khiến ít nhất 25 người thiệt mạng và tạo ra một cơn lốc xoáy tàn khốc. Rolling Fork, thị trấn với dân cư khoảng 1.900 người
ở phía tây Mississippi là một trong những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất của trận lốc xoáy. Nhà cửa biến thành đống đổ nát, cây cối đổ gãy và ô tô ngổn ngang. Trung tâm dự báo bão của Cơ quan Thời tiết Quốc gia cảnh báo nhiều khu vực của Mississippi và Alabama có thể phải hứng chịu gió mạnh, mưa đá và lốc xoáy vào ngày 26 tháng 3. Khoảng 26.000 người vẫn chịu tình trạng mất điện tại các bang Mississippi, Alabama và Tennessee, theo trang web poweroutgate.us. Reuters đưa tin người dân Tây Ban Nha đang lo ngại gió mạnh sẽ làm phức tạp thêm nỗ lực dập tắt đám cháy rừng ở miền đông nước này. Ngọn lửa đã thiêu rụi hơn 4.000 hecta rừng và buộc 1.700 người dân phải rời bỏ nhà cửa đi sơ tán ở các vùng Valencia và Aragon. Gió là điều tồi tệ nhất dù đã dịu đi phần nào, nhưng nếu nó đổi chiều tình hình sẽ phức tạp hơn. Một người dân địa phương tên Antonio Devesa nói với Reuters. Trong ngày 26 tháng 3, hơn 500 lính cứu hỏa được hỗ trợ bởi 20 máy bay và trực thăng đã làm việc không ngơi nghỉ để kiểm soát ngọn lửa. Giữa lúc ấy, người dân cho biết đám cháy có thể phá hủy kế sinh nhai của họ do khu vực nổi tiếng nhờ du lịch. Người dân nơi đây sống bằng các dịch vụ đạp xe, đi bộ đường dài với các quán bar. Nếu nơi này cháy không ngừng, người dân khó có thể tiếp tục công việc của họ. Một người dân tên là Jacques Grossen chia sẻ. Mùa đông khô hạn bất thường trên khắp miền Nam châu Âu đã làm dấy lên mối lo ngại rằng các trận cháy rừng kinh hoàng năm ngoái có thể tái diễn. Năm 2022, khoảng 785.000 hecta đã bị phá hủy ở châu Âu, cao hơn gấp đôi so với mức trung bình hàng năm trong 16 năm qua, dựa theo số liệu thống kê của Ủy ban châu Âu EC. Tại Tây Ban Nha, 493 đám cháy đã phá hủy kỷ lục 307.000 hecta đất, theo hệ thống thông tin cháy rừng châu Âu của Ủy ban. Tổ chức phi chính phủ Sea-Watch của Đức hôm 25 tháng 3 công bố các đoạn video mà tổ chức này cho rằng cảnh sát biển Libya đã nổ súng gần một chiếc thuyền di cư. Các đoạn video được quay từ một máy bay trinh sát trên biển Địa Trung Hải. Theo đó, một chiếc xuồng của lực lượng bảo vệ bờ biển Libya đi vòng quanh một chiếc thuyền với khoảng 80 người di cư. Để buộc người di cư dừng lại, lực lượng bảo vệ bờ biển đã nổ súng về hướng thuyền này, tổ chức Sea-Watch cho biết khi công bố video. Ngoài ra, theo Sea-Watch, cảnh sát biển Libya còn quấy rối tàu cứu hộ Ocean Viking của tổ chức phi chính phủ SOS Mediterranean, buộc nó phải rời khỏi khu vực. Hiện chính phủ Libya chưa bình luận về vụ việc này. Trước đó vào thứ Bảy, tổ chức NGO Emergency đã giải cứu 78 người di cư châu Âu trên một chiếc thuyền dài 12 mét ở Địa Trung Hải khi con thuyền bắt đầu chìm. Dữ liệu từ Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc NBS ngày 27 tháng 3 cho thấy lợi nhuận tại các công ty công nghiệp ở Trung Quốc đã giảm 22,9% trong 2 tháng đầu năm 2023 so với cùng kỳ năm ngoái. Theo Reuters, nguyên nhân do nhu cầu sụt giảm và chi phí tăng cao khi nền kinh tế thứ hai phải vật lộn để loại bỏ các tác động dài hạn của Covid-19. Theo Cục Thống kê Trung Quốc, sự sụt giảm trên kéo theo lợi nhuận công nghiệp giảm 4% trong cả năm 2022, cho thấy một khởi đầu không mấy suôn sẻ đối với các nhà máy nói chung. Nhà thống kê John Jiao của NBS cho rằng sự sụt giảm là do nhu cầu vẫn còn yếu mặc dù sản lượng công nghiệp tăng, theo một tuyên bố trên trang web của Cục. Hao Mahua, một nhà phân tích tại China Everbright Bank, cho biết sự sụt giảm lợi nhuận của ngành ô tô là một lực cản đáng kể đối với lợi nhuận sản xuất. Nguyên nhân phần lớn là do sự thay đổi trong nhu cầu chung, chi phí sản xuất, trợ cấp ô tô giảm dần và cuộc chiến giá cả. NBS cho biết lợi nhuận sụt giảm đối với 28 trong số 41 ngành công nghiệp chính trong giai đoạn này. Trong đó, ngành sản xuất máy tính viễn thông và thiết bị điện tử báo cáo mức giảm mạnh nhất ở mức 77,1%. Trung Quốc đang tìm cách đưa nền kinh tế trở lại đà phục hồi và đạt mục tiêu tăng trưởng khoảng 5% cho năm nay. Trong tháng này, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã bất ngờ cắt giảm lượng tiền mặt dự trữ lần đầu tiên trong năm nay để giúp hỗ trợ phục hồi kinh tế. Giám đốc điều hành Quỹ tiền tệ quốc tế IMF bà Kristalina Georgieva mới đây cho biết rằng Trung Quốc sẽ chiếm khoảng 1/3 tăng trưởng toàn cầu vào năm 2023 nhờ vào sự phục hồi kinh tế. Phát biểu tại Diễn đàn Phát triển Trung Quốc 2023 tại Bắc Kinh, bà Georgieva nói rằng sự phục hồi kinh tế vững chắc ở Trung Quốc là những chồi xanh trong nền kinh tế thế giới. Trong bối cảnh thế giới hiện đang bị ảnh hưởng bởi vết thương từ đại dịch, sự phân mảnh kinh tế, địa lý và rủi ro ổn định tài chính. Bà Georgieva nói thêm, may mắn thay, tình hình về nền kinh tế thế giới không hoàn toàn xấu. Chúng ta có thể thấy một số chồi xanh trong nền kinh tế hiện nay, bao gồm cả ở Trung Quốc. Tại đây, nền kinh tế đang phục hồi mạnh mẽ và tháng 1 chúng tôi cũng đã đưa ra mức dự báo tăng trưởng GDP sẽ là 5,2% trong năm nay, tăng 2 điểm phần trăm so với tỷ lệ 2022. Thúc đẩy tăng trưởng là nhờ vào sự phục hồi của tiêu dùng tư nhân khi nền kinh tế mở cửa trở lại và hoạt động bình thường hóa. Bà Georgieva lưu ý rằng điều này quan trọng đối với Trung Quốc và cũng quan trọng đối với thế giới bởi sự phục hồi mạnh mẽ của quốc gia này dự kiến sẽ chiếm tỷ trọng lớn trong tăng trưởng toàn cầu trong năm nay.
Phần cuối chương trình hôm nay là câu chuyện về các nữ sinh Afghanistan tham gia các khóa học tiếng Anh trực tuyến do các học viện giáo dục tổ chức. Hình thức này ngày càng phổ biến khi các bé gái và phụ nữ Afghanistan bị chính quyền Taliban cấm đến trường. Sau đây là lời chia sẻ của Sophia, một nữ sinh Afghanistan đang trải qua giai đoạn đẩy lệnh cấm này. Taliban đã đóng cửa trường học dành cho nữ sinh, không cho phép họ tiếp cận với giáo dục đại học và làm việc với các tổ chức phi chính phủ. Bị cấm, các nữ sinh Afghanistan đã tiếp tục việc học thông qua hình thức online. Cô Sophia, 22 tuổi, là một trong số đó. Sophia đã tham gia vào khóa học trực tuyến của Học viện Rumi. Nhà trường cho biết số lượng học sinh nữ đăng ký học trực tuyến đã tăng từ 50 lên đến hơn 500 sau khi Taliban lên nắm quyền vào năm 2021, nhưng không nhiều người may mắn như Sophia. Học viện Rumi cho biết họ đã phải từ chối nhận hàng trăm học viên khi 97% dân số Afghanistan sống dưới mức nghèo khổ. Do đó không có nhiều người đủ khả năng mua máy tính, gói Internet và đáp ứng các yêu cầu khác của một lớp học trực tuyến. Nhà trường cũng không thể mở rộng hệ thống giảng dạy vì không đủ kinh phí cho giảng viên và cơ sở vật chất để dạy học trực tuyến. Hiện Taliban không ra lệnh cấm Internet, họ cũng cho phép các cô gái được học tại nhà. Tuy nhiên, chất lượng đường truyền Internet ở Afghanistan vẫn còn hạn chế. Mối quan tâm chính của chúng tôi là điện và kết nối Internet. Nếu một ngày nguồn điện bị ngắt hoàn toàn ở Afghanistan, điều đó sẽ là vấn đề nghiêm trọng đối với chúng tôi. Bất chấp những thách thức, cô Sophia cho biết phụ nữ Afghanistan đã trở nên kiên cường trước các vấn đề sau nhiều năm đất nước xảy ra nội chiến. Họ đã sẵn sàng đối phó với mọi khó khăn, bất kể tình hình có tồi tệ đến đâu. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.